Ngoại ngữ nói chung, đầu tiên phải thuộc từ vựng, phát âm đúng và hiểu nghĩa của từ vựng. Sau đó mới học đến cách sử dụng. Mỗi người sẽ học và nghiên cứu sâu hơn. Với ý nghĩa đó, HTV xin trân trọng giới thiệu với khán giả chương trình học 5 từ vựng tiếng Anh đơn giản mỗi ngày với bộ phim Fimbles. Hy vọng những câu chuyện của trẻ thơ với hình ảnh đẹp, nội dung phim đơn giản, dễ thương sẽ tạo ấn tượng tốt cho việc học từ vựng Anh ngữ. Kính chào quý vị khán giả. Bài học hôm nay của chúng ta là tissue, hanky, sneeze, mop, blanket. Mở đầu bài học hôm nay, mời quý vị khán giả cùng học với trường tiểu học quốc tế. Come my children, come to me. I like sing the ABC. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. A, B, C, D, E, F, G. Tissue. I use a tissue to blow my nose. Dwee, would you like to stand up? What is this, Dwee? A tissue. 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 A tissue, that's right. A, B, C, D, E, F, G. Tissues. Khi các bạn muốn nói về hình giấy, các bạn hãy sử dụng từ tissues. We've been looking for a box of tissues. Chúng tôi đang tìm hộp khăn giấy. Tissues are very good at cleaning things up. Khăn giấy dùng để lau chùi rất tốt. Tissues là khăn giấy. Tissues. Hanky. Everybody say hanky. Hanky. Louder. Hanky. Hanky. Khi các bạn muốn nói về khăn tay, các bạn hãy sử dụng từ hanky. When I have a cold, I use a hanky to blow my nose. Khi tôi bị cảm, tôi dùng khăn tay để chùi mũi. Hanky là khăn tay. Hanky. Sneeze. Excellent. Sneeze. Oh, brilliant. Mignon, can you stand up? What is this, Mignon? Sneeze and again click to. Sneeze. Sneeze. Khi các bạn muốn nói về hành động hắt hơi, các bạn hãy sử dụng từ sneeze. Perhaps you've used tissues when you sneeze. Có thể bạn phải dùng khăn giấy để hắt hơi. You're sneezing a lot. Bạn hắt hơi nhiều quá. Xin lỗi, tôi cũng đang muốn hắt hơi đây. Sneeze là hắt hơi. Sneeze. Mop. Everybody say mop. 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 Okay. Jaeyoung, what is this? What is this? A mop. Jaeyoung, would you like to stand up? What is this, Jaeyoung? A mop. Mop. Louder. Mop. Good boy. Excellent. Well done. Mop. Khi các bạn muốn nói về hành động lau chùi, các bạn hãy sử dụng từ mop. I'm saying if tissues mop up puddles. Tôi đang tìm cách lau vũng nước bằng khăn giấy. Florrie found out that you can use tissues to mop up. Florrie đã phát hiện rằng bạn có thể dùng khăn giấy để lau chùi. Mop là lau chùi. Mop. Blanket. Excellent. Blanket to keep you warm. Okay, Ken, could you stand up and say this word? Listen. Blanket. Keep us warm. We use a blanket to keep us warm. Blanket. Blanket. Excellent. You can sit down now. Blanket. Khi các bạn muốn nói về cái chăn,
men. Các bạn hãy sử dụng the blanket. Hide it under the blanket, Florrie. Hãy giấu nó dưới cái mền, Florrie. My blanket is soft and snuggly. Cái mền của tôi mềm và ấm. Blanket là chăn mền. Blanket. A, B, C, D, E, F, G. Kính thưa quý vị khán giả, ở phần luyện nghe, chúng tôi đã mời du khách một số nước đọc năm từ của bài học nhằm giúp các bạn nhận biết sự khác biệt trong cách phát âm. Và du khách nếu nói tiếng Anh là ngôn ngữ thứ hai, sự khác biệt sẽ rõ hơn tùy thuộc thời gian họ đã dành cho việc học tiếng Anh là bao lâu. Tissues. Hanky. Sneeze. Mop. Blanket. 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 A, B, C, D, E, F, G. Học tiếng Anh nếu các bạn nói phát âm đúng. Khi giao tiếp bằng tiếng Anh có thể sẽ giúp các bạn nghe dễ dàng hơn. Ở phần luyện phát âm này, mời quý vị và các em đọc theo. Tissue. Salute. Brute. Brutal. Salubrity. Hey, hanky. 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 Bulky. Smoky. Sneaky. Stocky. Sneeze. Excellent. Sneeze. Scream. Agree. Tea. Tree. Mop. Everybody say mop. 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 Dop. Pop. Lop. Top. Blanket. Blanket. Stand. Flag. Glad. And snap. A, B, C, D, E, F, G. Tiếp tục bài học hôm nay, kính mời quý vị xem phim Fimbles để lắng nghe các diễn viên dễ thương của chúng ta sử dụng năm từ vừa học ra sao nhé. Fimbo, nhìn xem mình tìm thấy gì này. Nào các bé trai, các bé gái, hãy đến đây và mở to đôi mắt trong veo. Thế giới ở ngoài kia có vô vàn những điều ngạc nhiên, kỳ diệu. Đi tìm các bạn Fimbo thôi. Chúng mình là Fimbo đây. Chúng mình là Fimbo đây. Hãy ca hát cùng các bạn Fimbo, Florrie và Pom bé nhỏ. Hát cùng nhau đi nào. Chúng mình là Fimbo đây. Ngày nào chúng ta cũng vui chơi trong thế giới tươi đẹp này, thế giới kỳ diệu của những chú heo con Fimbo.
Chào các cháu. Chào cô Bessie. Chào cô Bessie. Hai cháu đi đâu đấy? Chúng cháu đi tìm Fimbo ạ. Chuyện gì thế, Pom? Sao? Mình biết rồi. Bạn hắt xì chứ gì. Fimbo, chúng mình đang tìm bạn đây. Fimbo ơi. Pom bị hắt xì đó Fimbo. Vậy à Pom? Ôi, tội nghiệp Pom quá. Biết làm sao bây giờ? Mình biết rồi. Đặt ngón tay dưới mũi của bạn đi. Làm như vậy thì đỡ hắt xì đấy. Như vậy hả? Để mình chỉ cho. Làm thế này nè. Đấy, thấy chưa? Hết sạch luôn. Hết sạch. Không có tác dụng rồi. Các bạn có thấy cái que đâu không? Que à? Que thì liên quan gì đến hắt xì chứ? À không, chỉ là mình cần một cái để chơi trò chơi thôi mà. Thôi nào Pom. Mình có cảm giác Fimbo rồi. Mình cảm thấy tay mình lấp lánh. Mình nghe thấy tiếng nói với mình về một điều gì đó. Cần phải tìm ra. Đó là cái gì? Đó là cái gì? Mình nghĩ là nó ở quanh đây thôi. Đi tìm xem nào. Có tìm được gì ở đây không nào? Ở đây phải không? Không. Ở đằng kia chăng? Cũng không. Thế có thể tìm ở đâu nhỉ? Ồ, một cái hộp. Nhìn nè. Cái gì thế này? Giấy à? Ôi, mịn ghê. Một cái nữa kia. Một cái màu xanh. Một cái màu vàng. Mình nên khoe mọi người mới được. Có một cái que kìa. Tìm được một que rồi, Florrie ơi. Ủa, bạn ấy đâu rồi? Fimbo ơi, xem mình tìm thấy gì nè. Một cái hộp. Nhưng mà nhìn vào bên trong xem đã. Gì thế? Kéo ra đi. Ra rồi nè. Chà, sặc sỡ quá. Nhìn kìa, nó bay lơ lửng đấy. Thêm này, thêm nữa này. Thôi được rồi, Pom à. Nó bắt được cái hắt hơi của Pom rồi. Rocket, chúng mình tìm bạn mãi đấy. Các bạn đang làm gì thế? Rocket ơi, nhìn xem mình tìm được cái gì nè. Một cái hộp đầy màu sắc. Thử đi Rocket, kéo một cái ra đi. Cái gì thế? Cái gì là sao? Nó ở trong đó ra. Hắt hơi đó. Trong cái hộp ra. Mình nghĩ là Pom hắt hơi đấy chứ. Không phải đâu, ở trong hộp ra đấy. Bạn nhìn xem nào Fimbo. Xem nào. Đó, thấy chưa? Mình nói rồi mà. Hắt hơi chui trong hộp ra. Không phải đâu. Đừng chạm vào nó Fimbo. Bạn sẽ hắt hơi đấy. Mình đâu có bị hắt hơi. Không bị mà. Bạn ấy bị hắt hơi sao? Nhưng mà bạn thấy chưa, mình nói đúng mà. Nó là cái hộp hắt hơi. Chúng mình phải tránh xa nó ra. Mình nói nè Rocket, cứ để nó đây. Tới sân chơi thôi. Mình sẽ chỉ cho bạn trò chơi mới của mình. Trò chơi à? Sao bạn không nói sớm? Bạn dẫn đường đi. Đi nào Rocket. Ta giấu Vi vào kia nhé. Ta không muốn Vi lây hắt hơi cho người khác đâu. Rocket ơi, mình tìm được một cái que nữa nè. Hay quá, lại đây Fimbo.
Nào, bạn đứng đó nha. Mình thuộc một bài hát về hát hơi đấy, Tom à. Mình hát cho bạn nghe nha. Florrie hát đi. Nào, theo mình nhé. Hát đi, hát đi. Reo lên nào bông hồng nhỏ, túi đầy những chùm hoa. Hát hơi, chúng mình đều rơi xuống. Rơi xuống. Nữa đi. Nào, hát với mình đi, Pom. Để Bom lấy cái này đã, Florrie. Hay quá đấy. Dãy đi nhé. Cảm ơn bạn. Sẵn sàng chưa nào? Reo lên nào bông hồng nhỏ, túi đầy những chùm hoa. Hát hơi, chúng mình đều rơi xuống. Chúng mình nhảy thế này, rồi nhảy lùi lại sau. Hát hơi, chúng mình cùng nhảy nhé. Thêm nữa đi. Thêm à. Mình đâu còn nữa, Pom. Cái hộp đâu rồi? Vui ghê. Chắc là Fimbo lấy đi rồi. Thêm nữa đi mà. Đi hỏi Fimbo xem cái hộp ở đâu nha. Đi nào. Cố lên. Que của mình thắng rồi. Hoan hô. Các bạn đang làm gì thế? Mình mới phát minh ra trò chơi mới đấy, trò đua que. Bạn phải thổi chứ. Que của mình thắng rồi, còn que của mình về nhì. Nào, cùng rơi xuống. Tom à, bạn tìm thấy một vũng nước đó. Vũng nước, nó ở đâu ra thế nhỉ? Mình không biết nữa, trước kia đâu có. Chắc chúng mình thổi mạnh quá đó mà, Fimbo. Trò chơi có vẻ vui đấy, Fimbo. Cô Bessie. Dạ, cô chưa thấy bao giờ, Pom à. Khăn giấy. Chào bạn khăn giấy. Em bé kia, đúng rồi Fimbo. Em bé như là Pom bé nhỏ vậy. Pom. Em bé đang ăn tối đấy. Bữa tối của em bé đó à. Vậy bánh quy giòn đâu? Đó là thức ăn của trẻ em, Fimbo à. Vậy mới dễ ăn chứ. Em bé thích ăn lắm. Em bé làm vương vãi ra rồi. Ôi, đổ hết rồi. Đồ ăn vương khắp người của em bé rồi. Khăn giấy kia, giống y cái hộp chúng mình tìm thấy. Đồ ăn đâu cả rồi? Ở trong khăn giấy chứ đâu. Giống hệt cái hát hơi của Pom. Khăn giấy lau hết đồ ăn luôn. Dùng khăn giấy để lau chùi rất tiện lợi. Xem kìa, cô ấy lau tay mình, rồi lau tay em bé. Tất cả đều sạch bong. Cháu biết dùng khăn giấy để làm gì rồi. Các bạn đang làm gì thế? Mình thử xem khăn giấy có lau sạch được vũng nước không. Bạn thấy không? Sạch rồi nhé. Nó ướt đẫm nước. Nước trong vũng nước đấy mà. Nó thấm hết vào trong khăn giấy rồi. Nhưng còn nhiều vũng nước lắm kìa. Phải có nhiều khăn giấy hơn mới được. Có mà. Bạn có cái hộp không, Fimbo? Mình tưởng bạn và Pom giữ nó chứ. Làm gì có khăn giấy. Chúng mình không có. Bạn có nhìn thấy không, Rocket? Mình hả? Mình... Rocket, bạn có thấy đâu không? Có chứ. Mình có nhìn thấy. Vậy nó đâu rồi? Đâu rồi hả? Hình như mình thấy nó ở cánh đồng đỏ tía thì phải. Đi tìm thử xem nào. Các bạn có nghĩ cậu ấy tìm được cái hộp hát hơi không nào? Không có ở đây. Không có ở cánh đồng đỏ tía đâu, Rocket. Hay là ở khu bận rộn nhỉ?
Tom thấy rồi. Ôi không, chắc Tom tìm thấy cái hộp hắt hơi rồi. Không có ở đây. Chỗ này cũng không. Vậy chắc là ở góc thư giãn chăng? Đi tìm nào Rocket. Ý hay đấy. Không có ở đây. Không tìm thấy ở đâu cả. Ôi may quá, mọi người không tìm ra cái hộp hắt hơi. Chào các cháu. Chào bác Rolly. Có chuyện gì thế? Các cháu đang tìm gì vậy? Chúng cháu đang tìm một cái hộp khăn giấy, bác Rolly à. Bác có thấy nó ở đâu không? Hộp à? Không, bác không thấy. Vậy là mất rồi. Mất ư? Ta luôn nói rằng đồ bị mất tức là chưa tìm ra thôi. Ta có một câu chuyện nói về việc này đấy. Ta phải trở lại hàng Rolly đã. Khi bạn mở sách ra, nhìn vào đó, bạn sẽ thấy gì nào? Khi bạn mở sách ra, nhìn vào đó, có rất nhiều chuyện vui. Về những chú mèo, chú chó, những chú chim cùng những chú ếch. Một con khỉ kêu lên ê. Thật là tuyệt diệu. Những người khổng lồ và những ông vua. Và có lẽ một hoặc cả hai bạn Fimbo. Nào chúng ta có gì đây? Khi mở sách ra, nhìn vào đó, có thể thấy điều gì? Một câu chuyện hay, một giai điệu. Nào, hãy cùng đọc với tôi nhé. Đây rồi. Câu chuyện có giúp chúng cháu tìm ra cái hộp khăn giấy không bác Rolly? Có thể lắm chứ. Ta không bao giờ biết được chuyện gì xảy ra với đồ đạc bị mất. Đọc truyện nào. Các cháu ngồi thoải mái chưa? Ra rồi à. Vậy ta sẽ bắt đầu câu chuyện. Câu chuyện tên là Tấm chăn của khổng lồ. Trời tối rồi, khổng lồ chuẩn bị đi ngủ. Cậu ta mặc bộ pyjama màu xanh dương, đánh răng bằng cái bàn chải khổng lồ của cậu, đọc một câu chuyện trên giá sách khổng lồ. Rồi cậu cuộn mình trên giường mà ngủ. Nhưng thiếu một thứ rồi. Cậu không có chăn để cuộn mình vào. Chăn của khổng lồ rất mềm và ấm. Cậu không bao giờ ngủ mà thiếu chăn cả. Không có chăn thì làm sao mà ngủ được đây? Cậu ta rên rỉ. Cậu ta để nó ở đâu mất rồi nhỉ? Khổng lồ ra khỏi giường, bắt đầu tìm cái chăn. Đầu tiên, cậu ta nhìn xuống gầm giường. Cậu tìm thấy vài đồng tiền và một cái bánh quy đã hỏng. Nhưng không tìm thấy cái chăn yêu quý đâu cả. Hay là mình để quên lúc ăn sáng nhỉ? Khổng lồ nhủ thầm. Cậu đi xuống bếp, mở tất cả tủ kệ để xem xét, nhưng không có cái chăn yêu quý đâu cả. Khổng lồ dò đầu bứt tai, nhưng không thể nhớ nổi đã để quên ở đâu. Cuối cùng, cậu ta ngáp một cái thật to. Cậu muốn chui mình trong chiếc giường ấm đánh một giấc. Cậu kéo cái chỏ ra thì có cái khăn mùi xoa của cậu trong đó. Khổng lồ nói, sao nó lại ở trên giường mình thế nhỉ? Lẽ ra nó đâu có ở đó. Cậu ta đút cái khăn vào túi quần để sáng mai mặc. Nhưng trong túi có cái gì đó thì phải. Các cháu biết là cái gì không? Cái chăn yêu quý của cậu. Khăn thì ở trên giường, còn chăn thì ở trong túi. Khổng lồ kêu lên, lộn xộn hết cả rồi. Khổng lồ cuộn mình vào trong chăn ấm. Chẳng mấy chốc, cậu đã ngáy đều, ngủ ngon lành. Vậy là chăn của khổng lồ thực ra không bị mất. Không mất đâu, chỉ là chưa tìm thấy mà thôi. Tom, bạn tìm ra khăn giấy ở đâu thế? Khăn giấy màu hồng. Trước chúng ta đâu có khăn hồng.
Khăn giấy, thêm nhiều khăn giấy nữa nè. Ta nghĩ là Tom tìm thấy hộp khăn giấy rồi. Chắc là bạn ấy đang ngồi lên nó thôi. Hay quá Tom à. Giờ thì chúng mình lau sạch mấy vũng nước thôi. Đừng Florrie, đừng rút ra. Sao thế Rocket? Đó là cái hộp hắt hơi. Bạn cũng sẽ bị hắt hơi giống Tom cho coi. Ôi Rocket à, đâu phải là hộp hắt hơi, chỉ toàn là khăn giấy thôi mà. Nhìn xem. Bạn không bị hắt hơi à? Mình nói với bạn rồi mà Rocket, là do Tom hắt hơi chứ không phải ở trong cái hộp. Biết vậy thì mình không phải giấu cái hộp đi. Bạn giấu à? Hèn gì mà chúng mình tìm không ra. Ôi Rocket. Bimbo, khăn giấy nè. Mình nghĩ Tom muốn bạn tung khăn giấy lên trời đó. Được rồi, tất cả cùng làm nào. Ai cũng bắt được khăn giấy rồi. Cùng hát bài hắt hơi nhé. Reo lên nào bông hồng nhỏ, tưới đầy những chùm hoa. Khăn giấy, cùng bay lên trời cao. Nhanh lên, Tom sắp hắt hơi rồi kìa. Nào bé con của mẹ, các bạn Fimbo đã có một ngày bận rộn đúng không? Còn có nhớ ai đã tìm ra hộp khăn giấy trước không? Đúng rồi, Florrie đã tìm thấy hộp khăn giấy. Rocket cứ tưởng hắt hơi chui từ trong cái hộp ra cơ. Thế nên bạn ấy đã giấu nó đi. Rồi Florrie phát hiện ra có thể dùng khăn giấy để lau chùi. Nhưng các bạn ấy không tìm thấy hộp khăn giấy đâu cả. Thế rồi ai đã tìm ra nhỉ? Đúng rồi, chính là bạn Tom bé nhỏ. Có phải không nào? Không phải đâu con yêu à. Con không thể lấy hắt hơi những cái hộp được. Có lẽ các bạn cũng dùng khăn giấy khi bị hắt hơi phải không? Bạn sẽ đến chơi với chúng tôi nữa phải không nào? Bây giờ chúng tôi phải đi đây. Tạm biệt. Hát lên nào. Chúng ta là Fimbo. Chúng ta là Fimbo. Ngày nào chúng ta cũng vui chơi trong thế giới tươi đẹp này. Thế giới kỳ diệu của những chú heo nhỏ Fimbo. Kính thưa quý vị khán giả, hôm nay chúng ta đã học 5 từ: Tissue, hanky, sneeze, mop, blanket. Chương trình dạy tư vấn tiếng Anh của Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh đến đây là hết. Xin hẹn gặp lại quý vị khán giả vào chương trình kỳ tới. Kính chúc quý vị khán giả một ngày tốt lành.